Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 7 tháng 6 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 9. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 1, 8. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5661, 2727, 8623. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9199. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 80131, 81929, 63608, 21342, 95752, 78667, 30736. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 13443, 64865. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 53551. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 14363. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 326237. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 326237.